chào tất cả các bạn nha. Hôm nay bà nội mình vừa mới chặt bắp về nè các bạn. Đó, rất là nhiều cái bắp luôn nè. Bự bự không mà các bạn ơi. Rất là nhiều luôn nè. Đó, các bạn thấy chưa? Mình sẽ quay từ từ cho các bạn dễ thấy nha. Đó, màn hình hơi mờ nữa các bạn, tại vì trời tối rồi. Trời đang mưa nữa. Các bạn thấy trời mưa không? Đó. Đây là bắp. Còn đây là một món lựa riêng ra để ăn nha, còn mấy cái này để bán. Rất là nhiều luôn. Trời hết mưa rồi các bạn ơi. Cái bắp. Đây mình sẽ lấy ra trái bự cho mấy bạn xem nha. Đây, wow, một cái bắp nè. Ngu luôn các bạn ơi, rất là trời luôn. Đó, rất là trời lại tiếp tục mưa. Đó. Hồi nãy giờ có con cóc ở đây nè. Đó, các bạn thấy con cóc chưa? Đó, một cây con cóc rất là bự. Đây là bắp các bạn. Đây nè. Cái trái bắp rất là to luôn. Đó. Vậy thì mình kết thúc video sau đây nha. Video hôm nay là mình quay clip bà nội mình vừa mới chặt bắp về. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy nhấn like, đừng quên bấm đăng ký và chia sẻ bạn bè nữa nhé. Hẹn gặp lại các bạn video sau. Tạm biệt các bạn.